Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bao, nhưng mà mình sẽ tạo hình thành chiếc túi đựng tiền hay là túi đựng vàng. Cái cách làm thì không hề khó. Trong video Diễm chia sẻ rất là chi tiết để làm sao mình tạo hình được thành những chiếc túi thiệt là dễ thương. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao này với Diễm nha. Mình sẽ đi chuẩn bị nhân bánh trước. Thì đầu tiên Diễm có nấm mèo, ở đây là 5g. Nếu mà mình không có cân thì mình cứ nhắm khoảng một nắm tay ha. Và nấm mèo này mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh vào đây, mình ngâm khoảng 15 phút cho nấm mèo nó nở mềm là được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị thịt. Diễm sử dụng thịt heo xay sẵn cho nó tiện. Thì cái lượng mỡ trong thịt heo này là 9% nha. Thường thịt heo mình mua xay sẵn như vậy thì khi mình làm nhân dễ bị khô. Thì hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách làm để cho thịt heo thiệt là ngon. Mình cần 200g cho công thức này. Và mình lấy cái túi đông đá đó, mình cho thịt vào. Tiếp theo mình đi pha gia vị thì Diễm có là 10g đường, 3g muối, 2g bột nêm gà, 6g tinh bột khoai tây, nếu không có thì mình sử dụng tinh bột năng hoặc tinh bột bắp, 15g dầu ăn và 20g nước lạnh. Để cho thịt nó có cái độ giòn và nó dai thì mình cho tí xíu bột nổi. Diễm dùng 1/6 muỗng cà phê, chưa đầy 1g đâu ha. Còn nếu mà mình không thích thì mình không cho cũng được. Mình khuấy cho hỗn hợp nó tan đều với nhau. Sau đó mình cho lại vào trong cái túi đựng thịt. Và mình sẽ bóp cho thịt nó thấm nước á. Khi mà không thấy cái hỗn hợp chất lỏng nữa thì mình ngưng. Mình đừng có bóp lâu quá. Mình giữ cho thịt lạnh như vậy thì lúc mà cái nhân chín rất là ngon. Mình dàn mỏng thịt có cái độ dày khoảng 1cm. Và mình cất thịt vào trong tủ đông đá khoảng 2 tiếng nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu còn lại. Đây là những loại rau củ mình sẽ cho thêm vào nhân. Thì đầu tiên Diễm sẽ có ở đây là 20g hành tím. Tiếp theo để tạo thêm cái vị ngọt và thơm, mình cho thêm 50g củ hành tây. Để bổ dưỡng hơn và tạo thêm cái độ giòn thì Diễm sử dụng 50g bắp cải. Mình cũng có thể thay bằng củ sắn rất là ngon. Bên Diễm thì củ sắn khó tìm đó. Bắp cải thì mình sẽ cắt nhỏ ra như vậy nha. Củ hành tây cũng vậy. Mình cắt hạt lựu nhưng mà hơi nhuyễn tí xíu. Ngoài bắp cải, củ sắn mình cũng có thể sử dụng cà rốt hoặc là su hào đều ngon nha. Hành tím thì mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng. Nấm mèo sau khi ngâm nở thì mình rửa lại cho sạch. Và nếu mà nó có cái cuống cứng thì mình cắt mình bỏ đi nha. Sau đó mình cũng cắt nấm mèo nhỏ. Mình có thể cắt hạt lựu nhuyễn hoặc là cắt sợi cũng được. Bắt một cái chảo lên bếp Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy cái phần hành tím mình cắt lát hồi nãy mình cho vào. Và mình để lửa lớn. Mình sẽ phi cho cái hành tím này nó vàng, nó thơm nha. Mình sẽ phi cho nó có cái màu vàng nhạt luôn á. Khi mà mình thấy hành tím nó vừa vàng như vậy thì mình cho nấm mèo đã cắt nhỏ vào. Mình vẫn để lửa lớn và mình đảo thiệt là nhanh tay. Khoảng chừng 15 giây thì mình sẽ lấy bắp cải và củ hành tây hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào luôn. Tiếp tục giữ cái lửa lớn như vậy và mình đảo sơ, tránh cho hành và cái nấm mèo ở dưới nó bị cháy đó. Đảo sơ khoảng 10 giây thì mình nêm nếm. Diễm cho vào đây 2g bột nêm gà. Cái cách đong đo bằng muỗng cà phê thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. 1g muối. Rồi mình đảo thật là nhanh tay, vẫn để lửa lớn khoảng 30 giây là mình ngắt khỏi bếp được. Mình làm như vậy thì cái phần nhân nó vừa thơm và rau củ nó cũng ngọt hơn. Khi mình thấy cái củ hành tây nó chuyển sang màu trong như vậy thì mình ngắt khỏi bếp liền. Và mình tiếp tục mình đảo sơ. Diễm nêm thêm vào đây tiêu, thì tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít. Diễm cho 1 muỗng cà phê nha. Cái nhân này nó cay cay mới ngon.
Mình trộn lên cho thật là đều và mình để cho cái hỗn hợp rau củ này nguội thiệt nguội rồi mình mới trộn vào trong thịt. Thịt sau khi để tủ đông đá được 2 tiếng thì mình thấy nó đã đông, dẻo và có chỗ nó cứng như là nước đá luôn đó. Thì mình sẽ bẻ cái thịt này ra thành từng cái miếng nhỏ. Và bây giờ Diễm sử dụng cái cối xay với cái lưỡi dao bằng sắt và Diễm sẽ xay sơ cái thịt này. Còn nếu mà mình không có cái cối xay như Diễm thì mình có thể mang ra ngoài, mình giã tí xíu, như vậy giúp cho thịt nó có cái độ dai giòn và không có bị khô khi mà nhân mình hấp chín. Mình sẽ xay ở cái tốc độ cao nha, khoảng thời gian từ 30 cho tới 45 giây không có xay nhuyễn mà mình xay chủ yếu để cho giống như mình quết thịt cho thịt nó dẻo vậy đó. Đó, cái này là Diễm xay nè, mình xem kỹ ha, thịt lúc này nó vẫn còn rất là lạnh và nó dẻo lắm luôn, nó kết dính với nhau chứ không phải rời rạc. Như vậy thì rất là ngon. Mình xay nhuyễn quá thì nó lại giống giò sống ha, xay như vậy thì mình ăn mình vẫn cảm nhận được cái miếng thịt. Phần rau củ sau khi đã nguội hẳn rồi thì Diễm cho vào trong thịt. Và mình nêm thêm vào đây 1/4 muỗng cà phê bột hành và 1/4 muỗng cà phê bột tỏi. Nếu mà mình không có bột hành bột tỏi thì mình cho tí xíu tỏi tươi vào cũng được. Và để cho cái nhân thơm hơn thì Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê dầu mè. Và mình trộn cho cái rau cải là những cái nguyên liệu này nó đều với nhau ha, trộn rất là nhanh luôn. Và mình thấy cái hỗn hợp nhân rất là dẻo, thơm lắm luôn. Để cho nhân nó đặc biệt hơn nữa thì Diễm sẽ sử dụng lòng đỏ trứng muối. Mình sẽ dùng 8 cái và mình mang cái lòng đỏ trứng muối này mình đi hấp chín. Cái này thì Diễm đã hấp chín rồi nè. Thì 8 cái lòng đỏ này là Diễm cất tủ đông đá đó. Diễm lấy ra cho nó tan mềm. Sau đó Diễm cho dầu mè lên trên và mình cho vào nồi mình hấp. Thời gian hấp thì 10 phút ở lửa trung bình là cái lòng đỏ trứng muối nó chín nha. Rồi mình có thể cho thêm lạp xưởng vào trong nhân nữa. Lạp xưởng hôm nay Diễm hết rồi nên Diễm không có cho. Mình nên cho thêm lạp xưởng thì cái nhân nó sẽ thơm hơn nữa. Nhân mình lấy mình chia ra là 45g một phần. Hoặc nếu không có cân thì mình chia làm 8 phần bằng nhau. Mình dàn cho nhân nó mỏng tí xíu. Và mình cho cái lòng đỏ trứng muối vào ngay giữa. Sau đó mình sẽ túm cái màng bọc thực phẩm lại. Mình dùng một cái tay ở bên dưới đó, mình bóp như vậy nè, để cho cái thịt đó, nó bao đều cái lòng đỏ trứng muối. Mình túm lại cho thiệt là tròn ha. Như vậy thì lúc mà mình tạo hình cái bánh được dễ dàng hơn. Sau khi vo nhân xong, nếu mà chưa làm thì mình cất vào trong tủ lạnh nha. Bây giờ mình đi làm bột bánh thì gói bột hôm nay Diễm sử dụng là hiệu của Thái Lan. Để tạo hình cho đẹp thì mình nên sử dụng bột mà có hàm lượng protein thấp. Và là bột bánh bao thì cái bánh khi tạo hình xong nó sẽ mịn và nó giữ nét đẹp hơn là mình sử dụng bột mì có hàm lượng protein cao. Mình cần ở đây là 300g ha. Tiếp theo là 50g đường cát, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Muối là 2g, mình cũng dùng muối nhuyễn nha. Men thì mình dùng 4g, đây là men nở không cần kích hoạt, tức là mình cho trực tiếp vào trong bột luôn. Rồi mình dùng cái phới lòng mình trộn cho những cái hỗn hợp khô nó thật là đều với nhau. Diễm có ở đây là 170g sữa tươi để trong tủ lạnh nha, thiệt là lạnh luôn. Lấy trong tủ lạnh ra là mình dùng liền. Và để tạo màu thì Diễm sử dụng bột nghệ. Thì là 1g là 1 muỗng cà phê bột nghệ rất là nhẹ. Mình sẽ cho bột nghệ này vào trong sữa luôn. Và bột nghệ nó có mùi vì vậy Diễm sẽ cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Còn nếu mà mình thích cái mùi bột nghệ đó thì mình không cần cho tinh chất vani cũng được. Mình sẽ khuấy cho bột nghệ nó hòa đều. Thì lúc này mình chưa có thấy cái màu vàng đâu. Khi mà bột đã được nhồi đều rồi thì màu vàng nó mới lên đẹp. Cho hết hỗn hợp chất lỏng vào, Diễm cho thêm 15g dầu ăn. Và mình sẽ dùng đũa đó, mình khuấy theo một chiều cho cái hỗn hợp chất lỏng nó hút vào trong bột. Khi mà không còn thấy bột khô nữa thì mình sẽ mang bột mình đi nhồi ha. Diễm nhồi bằng máy cho nó tiện. Và mình bật máy ở cái tốc độ thấp, Diễm để số 1. Mình nhồi trong khoảng thời gian là 10 phút ha. Thì dưới cái lượng bột này Diễm canh Diễm thấy 10 phút là chuẩn nhất. Khi mà bột nó nhồi đạt thì mình thấy nó sẽ tạo thành một cái khối là mịn.
Cầm lên mình thấy dẻo ha, nhìn thì có vẻ khô nhưng mà khi sờ vào rất là dẻo. Và ấn á, nó có một cái độ đàn hồi nhẹ. Bột này thì không cần phải nhồi cho kéo màng nha, chỉ cần nhồi mịn và dẻo như vậy là được. Và mình sẽ chia bột luôn. Diễm chia bột làm 8 phần bằng nhau, mỗi phần là 65 gram. Và mình sẽ túm và mình díp cái mí bột lại, tạo hình sao cho bột nó thiệt là tròn. Thì như vậy lúc mà mình cán bột nó dễ, cái bánh của mình đẹp hơn. Đó, mình túm lại rồi mình chỉnh cho viên bột nó thiệt là tròn như vậy. Ở bên dưới mí thì mình cũng nên cố gắng túm lại cho nó khít nha. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy bột lại cho thật là kín. Và trong cái thời gian này mình sẽ đi nhồi cái bột màu đỏ. Lượng bột màu đỏ rất là ít, vì vậy mình sẽ nhồi bằng tay. Và Diễm chia sẻ cái cách để làm sao cho nhồi thiệt là nhanh mà bột vẫn mịn. Mình cho ra đây 30 gram sữa tươi lạnh. Men nở thì mình cho khoảng 1 gram, rất là ít ha, 1/5 muỗng cà phê. 10 gram đường cát nhuyễn. Để tạo màu thì Diễm sử dụng màu đỏ thực phẩm này. Nếu mà mình có một loại màu khác mình dùng cũng được ha. Cái màu này thì nó rất là đậm, vì vậy Diễm cho tí xíu Rồi mình sẽ khuấy cho màu và đường nó tan hết. Rồi mình mới cho bột. Lượng bột thì là 50 gram, mình cũng sử dụng bột bánh bao luôn nha. Tiếp theo Diễm cho thêm 5 gram dầu ăn. Và mình cũng trộn cho bột nó thấm đều với lại cái hỗn hợp chất lỏng. Sau khi thấm đều rồi thì mình sẽ dùng tay và mình nhồi bột, cho bột nó kết dính lại với nhau, tạo thành một khối. Thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 2 cho tới 3 phút mà. Khi mà mình thấy không còn bột khô nữa và bột cầm lên một khối như vậy thì mình cho ra mặt phẳng. Và mình sẽ dùng cây cán bột mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Sau khi cán dài rồi thì mình sẽ xếp cái bột lại. Đó, xếp như vậy. Và mình lại tiếp tục mình cán cho bột nó dài ra. Như vậy thì mình không cần phải nhồi lâu, mà cái miếng bột nó sẽ mịn và nó dẻo, nó dai. Mình làm như vậy khoảng từ 4 cho tới 5 lần ha. Mình cũng có thể áp dụng cách nhồi bột này cho cái bột màu vàng. Nhưng mà sau khi mà mình làm xong thì mình nên để bột nghỉ 10 phút rồi mình hãy chia bột. Cuối cùng thì mình sẽ cuộn bột lại. Rồi Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm Diễm bọc lại cho kín và mình sẽ cho cái miếng bột này vào trong tủ lạnh. Như vậy để hạn chế bột nó nở đó thì tạo hình nó sẽ đẹp và dễ dàng hơn. Diễm sử dụng cái đồ cán bột này thì nó có hình tròn đó, vì vậy mình đặt bột ngay giữa. Và cái đường kính của cái hình tròn này nó là 15 cm. Mình để như vậy thì mình cán bột rất là dễ. Mình dùng tay mình ấn cho bột nó dẹp ha. Chứ mình đừng có để miếng bột nguyên, mình cán thì khó tròn hơn. Rồi mình cán mỏng bột ra. Có cái đường kính khoảng chừng 12 cho tới 13 cm thôi nha. Mình đừng có cán to liền ngay bây giờ. Đó, như vậy. Rồi mình lật miếng bột lên. Mình để cái mặt láng nó nằm bên dưới, cái mặt này là bên dưới đó. Rồi mình bây giờ mình mới cán những cái vành của bột thôi. Như vậy thì lúc mà mình túm lại đó thì cái túi nhìn nó đẹp, nó tự nhiên hơn. Diễm cũng sẽ có một cái bánh mà Diễm không cán cái vành như vậy, để cuối video mình so sánh ha. Như mình thấy ngay giữa thì bột nó nhô lên như vậy nè, thì mình sẽ cán lại tí xíu cho nó đều ra. Thì miếng bột sau khi cán nó sẽ có đường kính là khoảng 17 cm nha. Như vậy thì Diễm thấy mình tạo hình rất là vừa vặn. Sau khi cán đều rồi thì mình sẽ dùng một tí xíu nước và mình thấm bên trong của miếng bột. Mình lưu ý là mình chỉ thấm ở bên trong, gần cái chỗ phần bột dày thôi ha. Cái viền ngay bên ngoài thì mình không thấm. Tại vì nếu mà mình thấm viền ngay bên ngoài thì lúc mà mình túm lại nó dễ bị dính. Mình chỉ cần nó dính ngay chỗ cái phần mà mình cột nơ thôi. Rồi mình cho nhân vào ngay giữa. Và mình sẽ túm hai cạnh đầu tiên vào với nhau trước. Đó, rồi tiếp theo mình dùng hai ngón tay mình giữ như vậy để mình xếp lại. Đó, tạo thành hai cái cánh như vậy. Tiếp tục với hai cái cánh còn lại, giống như là 4 cái cánh hoa vậy đó. Sau đó mình sẽ dùng cái ngón trỏ nè, mình đẩy từ ở bên dưới lên trên. Đặng mình tạo thêm hai cái cánh nhỏ nữa.
Tiếp tục bên đây cũng vậy ha. Diễm thấy mình dùng cái ngón tay á, mình đẩy bên dưới sẽ dễ dàng hơn. Sau khi xong rồi thì mình cầm bột lên và mình dùng cái ngón cái và ngón trỏ mình túm, mình kéo. Mình túm lại như vậy nè. Và mình lưu ý mình túm và mình giữ ha. Đó, chỗ này để mình cột nơ nè. Mình bóp và mình giữ như vậy thì lúc mà cái bánh nó nở á, mình hấp nó không có bị bung ra. Mình giữ khoảng thời gian từ 10 cho tới 15 giây nha. Sau đó mình mới chỉnh lại những cái nếp ở bên trên như vậy cho nó xòe ra, nhìn nó đẹp hơn. Rồi mình lấy cái miếng bột màu đỏ đó, mình cắt ra một miếng bột nhỏ. Dùng tay á, mình xe ra thành cái sợi dây dài. Thì nó có cái kích thước khoảng chừng 20 cm là được. Mình xe cái dây mỏng á, thì nó sẽ đẹp và nó tự nhiên hơn. Mình cứ xe thôi rồi mình cột lại. Nếu mà dài quá thì mình cắt. Mình sẽ thoa một cái vòng nước xung quanh cái chỗ mà mình thắt cái dây. Như vậy giúp cho cái dây khi mà mình hấp nó không có bị bung ra. Rồi mình chéo lại như vậy thôi, không có cần cột ha. Mình dùng tay đó, mình ép lại cho cái dây nó dính vào trong cái bột màu vàng. Nếu mà dài quá thì mình cắt bớt. Rồi mình ép một cái miếng bột đỏ có cái độ dày khoảng từ 1 cho tới 2 mm. Mình dùng cái đồ ấn á, hoặc là mình tự do tròn rồi mình ấn lên cũng được. Thành cái hoa như vậy. Rồi mình cũng thấm một tí xíu nước. Mình dán lên thì cái bông nó mới dính. Như vậy là mình đã tạo hình xong rồi. Thì Diễm sẽ tạo hình 4 cái bánh trước ha. Và mình mang mình đi ủ trước. 4 cái cục bột mà chưa có tạo hình á, thì mình nên để trong tủ lạnh nếu mà nhiệt độ nhà mình quá nóng nha. Cái này tạo hình xong 4 cái nè. Thì Diễm sẽ cho vào trong lò nướng để Diễm ủ ở cái nhiệt độ là 33 độ C. Bánh sau khi mà mình hấp chín á, đẹp hay không thì cái thời gian mà ủ bột cũng rất là quan trọng. Vì vậy Diễm ủ ở cái nhiệt độ 33 độ C cho nó chuẩn để Diễm dễ chia sẻ cái thời gian đó. Rồi mình lại tiếp tục với 4 cái miếng bột còn lại. Thì Diễm cũng có thử là mình tạo hình, sau đó mình sẽ dùng dây á, mình cột lại để xem là cái bánh á, khi mà mình hấp chín á, nó có khác với cái bánh mình không cột dây không. Thì tí xíu cuối video Diễm sẽ quay ha. Mình cột thì mình nên thắt 2 nút cho nó chắc hơn. Và bánh tạo hình đẹp hay không á, là bột không có được nở nha. Vì vậy Diễm lưu ý là nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì mình nên giữ bột ở trong tủ lạnh. Tại vì bột một khi mà nó đã nở thì mình tạo hình cái bánh nó không còn giữ được cái nét nữa. Rồi mình cũng cho 4 cái bánh còn lại vào trong cái lò nướng này mình ủ ở nhiệt độ là 33 độ C luôn. Mình không cần ủ ở nhiệt độ 33 độ C này cũng được. Nhưng mà cái đó thì mình phải phụ thuộc vào cái nhiệt độ của nhà mình mà mình canh thời gian nha. 4 cái bánh này Diễm ủ đầu tiên nè. Và Diễm có lưu ý là mình phải kiểm tra. Mình ấn vào mình thấy bột nó có một cái độ đàn hồi nhẹ lên. Chứ không phải là bột ấn vào mà nó bị trũng xuống á. Thì như vậy lúc mà mình hấp cái bánh nó không đẹp nha. Mình lưu ý chỗ này giùm Diễm. Cái bột phải có một cái độ đàn hồi thì mình mới mang mình đi hấp. Nước để hấp á, thì mình chỉ để nó sôi sủi tim như vậy. Rồi là mình cho bánh vào. Mình đừng có để cho nó sôi sùng sục nha. 4 cái bánh đầu tiên này Diễm ủ ở nhiệt độ là 33 độ C trong vòng là 90 phút á, thì Diễm thấy nó nở đẹp nè. Cho bánh lên xửng hấp á, thì mình đợi cho nước nó sôi ha. Khi mà mình thấy hơi nước nó tỏa lên thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc là cái lửa làm sao mà mình giữ cho nước nó sôi nhẹ đó. Mình sẽ hấp bánh trong vòng 10 phút nha. Dưới cái lượng bột và lượng nhân như vậy thì Diễm canh thời gian Diễm thấy bánh chín rất là ngon. Sau 10 phút á, thì mình không có mở nắp ra và mình tắt lửa. Và mình giữ bánh ở trên bếp như vậy trong khoảng thời gian thêm 5 phút nữa. Tránh cho bánh nó bị sốc nhiệt, nó bị xẹp đó. Sau 5 phút á, thì bánh đã hoàn thành rồi. Lúc này mình mở ra vẫn được ha. Rồi mình nhắc khỏi bếp. Và 4 cái bánh còn lại mình cũng nên kiểm tra nó nở đạt chưa. Rồi mình hãy mang đi hấp nha. Thì Diễm sẽ cho mình xem 2 cái bánh nè. Đây là 2 cái bánh á, lượng bột, lượng nhân đều giống nhau. Nhưng mà khi mà mình không có ủ đạt á, thì nó sẽ ra như vậy.
Cái bánh bên tay trái á, là Diễm ủ đủ thời gian, mình kiểm tra mình thấy bột nó nở đạt đó. Bánh khi hấp sẽ nở to và rất là xốp mềm luôn. Trong khi cái bánh bên phía tay trái của Diễm á, thì lúc mà ủ xong á, Diễm ấn vào thấy bột mềm nhưng mà nó không có đàn hồi, thì khi mà mình hấp chín nó sẽ như vậy, nó không nở xốp được và nó dễ bị sần vỏ nữa, vì vậy mình lưu ý giùm Diễm nha. Còn đây là cái bánh mà Diễm có nói lúc đầu là Diễm cán không có cán cái vành bánh cho nó mỏng đó. Đó, bánh rất là mềm ngon. Thì Diễm ăn Diễm thấy như vậy lại ngon hơn, tại vì cái phần túm bên trên này nó rất là xốp. Bánh này thì Diễm làm từ ngày hôm trước nè, thì khi mà mình để nguội khoảng 3 tiếng thì bánh nó không còn mềm nữa. Nhưng mà mình cho vào trong lò vi sóng đó, Diễm hâm lại khoảng 1 phút thì cái bột á, nó mềm nó xốp như là bánh mình vừa hấp luôn. Đây là bánh mà Diễm tạo hình bằng cách mình cán cái vành bánh cho nó mỏng. Đó, mình nhìn thì cái túi tiền nó giống như vậy. Ở trên thì mình thấy nó mỏng hơn, nhìn nó tự nhiên hơn ha. Còn đây là cái bánh mà Diễm dùng dây Diễm cột đó. Ở đây mình thấy sợi dây nè. Thì khi mà tạo hình hấp xong thì nó sẽ là như vậy. Vì vậy tùy mình chọn ha. Bánh đạt là khi hấp chín á, phần bột mềm xốp. Cái này là Diễm để 30 phút rồi mà vẫn còn mềm. Nhưng bên trong á, thì không có bị khô, cắn vào giòn giòn, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh bao thiệt là đẹp và ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.